Chào các bạn. Hôm nay trời rất là âm u, nhiều gió và lạnh. Mặc dù là tháng 6 rồi nhưng mà ở bên đây năm nay thời tiết rất là lạ. Hiện tại bây giờ đang là 16 độ. Cho nên làm cho mình cái cảm giác rất là thèm cái món ăn của châu Á chúng ta. Vì vậy mình quyết định là vào bếp sẽ làm cái món cá hồi áp chảo kiểu Nhật. Thì ở đây á, mình sử dụng, tại sao mình nói là áp chảo kiểu Nhật, tức là không phải hoàn toàn món Nhật. Mình sử dụng nguyên liệu của Việt Nam mà mình có thể tìm thấy dễ dàng trong mỗi căn bếp của gia đình Việt chúng ta. Nhưng mà mình sẽ làm ra một cái món ăn, mình cảm thấy cái phương pháp của người Nhật họ làm ra cái món này. Thì kết hợp với lại cơm nóng cho ngày hôm nay thì không còn gì tuyệt vời hơn. Thôi bây giờ chúng ta hãy cùng vào bếp các bạn nhé. Và đầu tiên chúng ta sẽ thực hiện phần sốt. Phần sốt ở đây chúng ta có nước tương. Ở trong nước tương này mình có để sẵn dầu mè rồi. Đó. Ít nước giấm. Rồi, ở đây là nước. Đây là gừng cắt lát. Hành tây, nếu không mà các bạn cũng có thể sử dụng bằng hành tím ha. Đường, cho đường vô. Giống như món ăn người châu Á mình sử dụng rất là nhiều đường. Đường, và ở đây mình cho thêm một ít wasabi, hay còn gọi là mù tạt Nhật á. Các bạn không có thì không cho vô cũng được, không sao ha. Mình thích có thêm một chút vị giác the the của mù tạt Nhật, cho nên mình cho vô. Giờ cho tất cả nguyên liệu này vô trong một cái nồi, sau đó bắt lên trên bếp, mình đun lửa nhỏ để cho tất cả nguyên liệu nó hòa quyện lại nhau, nó làm cho sốt của mình lên một cái vị mới. Rồi mình bắt lên trên bếp ha, cho đun lửa trung bình để cho nó sôi khoảng chừng 5 phút. Sau đó mình sẽ tắt bếp và mình ủ nó thêm khoảng 5 phút nữa, và mình sẽ bước sang thao tác tiếp theo. Rồi sau khi mà nồi sốt của mình nó sôi được 5 phút ha các bạn, mình sẽ dừng lại, tắt bếp đi để mình ủ vậy, để cho tất cả nguyên liệu nó thẩm thấu vào trong cái nước sốt. Tí nữa mình chỉ sử dụng cái nước sốt thôi, mình sẽ rây ra, bỏ hết cái phần hành tây với lại gừng đi, mình chỉ giữ lại phần nước sốt này để nấu cho cái món cá của mình. Thì món sốt này mình rất là thích, rất là ngon, ngay cả với thịt nữa. Nếu có thịt mà các bạn chiên xong rồi cho này vô làm giống như thao tác mình làm với cá, ăn cũng rất là ngon, hoặc là ướp rồi để nướng chẳng hạn. Nên cái sốt này là các bạn có thể nấu sau đó rồi bỏ vào hũ để xài dần cũng được, không có trình, hoặc là mình làm thành cái nước chấm, hoặc là chan với cơm ăn cũng rất là ngon. Cái loại sốt này rất là đa dạng ha các bạn. Ok, giờ mình để ở đây mình ủ, tí nữa mình sẽ rây, rồi sau đó mình bước sang thao tác là chuẩn bị phần cá. Bây giờ mình sẽ bước sang phần chiên cá, nói chung là áp chảo cá thôi. Thì ở đây mình cho ít dầu vô trong chảo, ít thôi, tại vì cái phần cá hồi của mình nó cũng sẽ có cái mỡ nó ra nữa. Đây mình sẽ áp vào cái phần da trước, đặt cái phần da ở dưới. Thì ở cái phần này có điểm lưu ý rất là quan trọng, đó là cái phần da. Phần da mình phải áp chảo làm sao để cho nó giòn. Thì mình chỉ mở lửa dạng nhỏ thôi, tức là không có nhỏ quá.
khi mà mình thấy cái bong bóng á, mà nó sôi á, ở cái mức này là vừa. Nếu mà nó sôi mặn quá có nghĩa là lửa quá nóng, thì khi nóng vậy đó là cái da bên dưới nó sẽ bị dột, có những chỗ nó sẽ bị cháy, có những chỗ nó sẽ không có giòn, mà nó kiểu giống như là nó chín mà giống như luộc vậy đó ha. Rồi là mình để lửa nhỏ vậy thì tất cả cái mặt da của nó sẽ được áp chạm xuống dưới cái mặt chảo, và nó sẽ làm giòn cái da. Như vậy tí nữa cái món ăn của mình nó sẽ ngon hơn ha. Và sẽ giảm bớt đi cái mùi tanh của cá nữa. Ok. Mình chiên như vậy là khoảng 5 phút rồi ha. Giờ lúc này mình sẽ đảo cái mặt cá. Mình thấy là da nó rất là, nó chuyển sang cái màu cánh gián rất là đẹp ha. Rồi bây giờ mình để khoảng chừng thêm nếu mà muốn chín kỹ khoảng 5 phút nữa, và nếu mà không á mình để khoảng 3 phút nữa thôi, mình sẽ cho sốt vô ha. Rồi bây giờ đến lúc mình sẽ cho sốt vô, nhưng mà trước khi cho sốt vô thì các bạn thấy đây là rất là nhiều dầu ha. Mình sẽ bỏ bớt dầu ra, gạt bớt dầu ra. Đó. Gạt hết dầu ra ngoài. Đó, xong rồi bắt đầu cho sốt vô. Mình vẫn để cái lửa cái mức nhỏ vậy thôi ha. Mình cho sốt nãy mà mình đã nấu rồi. Khi mà mình cho sốt vào lúc này bắt đầu nó sẽ thấm vào cá. Nó thấm vào cá và đồng thời nó sẽ cạn xuống. Bởi tí nữa mình sẽ vừa có miếng cá nó đã thấm sốt rồi, cộng với lại cái sốt mà tí nữa nó cạn xuống như vậy mình sẽ dùng cái đó để mình ăn với lại rau xà lát hoặc là rau sống, hoặc là chan vào cơm ăn rất là ngon. Rồi lúc này sốt của chúng ta nó đang sệt lại rồi, rất là ngon ha. Thì làm sao nhận biết được vậy? Như các bạn nhìn ở đây là lúc nãy là bong bóng nó rất là to và nó bể nhanh á. Đến khi mà sốt của mình nó sệt đó, nó trở thành cái trạng thái dẻo, nên mình sẽ thấy nhiều cái bong bóng nó nhỏ hơn và nó sát vào với nhau hơn, mà nó nổi chậm hơn ha. Thì lúc này mình đã nhận biết được là sốt của mình á là nó cạn ở cái mức mà cần thiết rồi. Bây giờ lật cái miếng cá đi tí xíu để cho nó thấm thêm sốt vào cái mặt kia nữa là được ha. Đó. Thì khi mà lật cá như vậy á, mình để thêm khoảng chừng 30 giây nữa để cho nó thấm vào chút xíu nữa, mà mình sẽ tắt bếp và lấy ra là ăn được rồi. Cái này ăn rất là ngon ha. Thì về cái vấn đề mà chiên cá chẳng hạn, thì tùy theo cái độ dày của miếng cá của chúng ta nó khác nhau như thế nào, thì cái thời gian mà mình áp chảo nó sẽ có cái có cái sự chênh lệch, nên không thể nào mà chính xác được là miếng này mình áp là 8 phút, nhưng mà miếng khác nó dày hơn thì phải lâu hơn, hoặc là mỏng hơn thì mình ngắn thời gian hơn. Đó vậy ha các bạn. Mình chủ yếu là mình canh. Giờ mình tắt lửa đi. Sốt mình lúc này rất là ngon, đẹp. Okay. Mình sẽ ra đồ ăn. Và đây là thành phẩm của chúng ta. Mùi rất là thơm và ngon, bóng đẹp. Chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo. Giờ mình đi thưởng thức đây. Bye bye các bạn.